Lạy trời, lạy trời, sao chẳng thương dân? Thiên tai, dịch họa, quanh năm hoành hành. Nơi thì đất lở khô cằn, nơi mưa lửa sôi ngập tràn tang thương. Nhân gian khốn khổ muôn đường, sao trời ngoảnh mặt tai ương mắc lòng. Bởi vì sự ác chất chồng, tâm người chẳng thiện tất không yên bình. Thiên tai dịch họa điêu linh, nhân làm quả chịu tội mình phải mang. Loài người tội ác tràn lan, buồn vui sướng khổ tự thân người đời. Lạy trời cài hóa dân người, tu nhân tích đức ác thời tránh xa. Úng nhọt trong mình phát ra, cũng từ mầm bệnh ác tà mà thôi. Họa mang đừng trách đất trời, hỏi rằng nhân thế đã rời ác tâm. Sinh linh còn trẻ oán thầm, hồn hoang khắp chốn cõi trần khóc than. Lạy trời hoán cải nhân gian.